Dắt anh theo em về mà miền Tây, thằng Tí nó hóng chuyện ai về làng mình đây. Dưới chỗ em nơi đây nhiều mồi hay, anh cứ nhậu thoải mái có sẵn em vào thay. Ý kìa chú ba, đem qua thêm con cá lóc, cá này nướng chui ăn ngon lên tới nóc. Mà ở dưới miền Tây ta nhậu ngon hết say, nhậu không thấy trời mây, không say là không về. Thật thà có chiếc xuồng ba lá chở đầy tôm cá thiệt ngon, có lúa chín vàng tươi dáng bao cô thức tha mặn mà. Họ ơi, họ ơi, chẳng thành gió mát gọi mời sẵn hả mày đưa đây tao ca. Miền Tây là hết sảy đất đai tao bao la, bắt nhạc chữ tình hay là cha cha cha, tao nhảy sập sình nghe ra xa xa. Yeah.
có quà nữa. Cháu thì ai có tặng cho mình cái này cũng mở hả? Cái này cũng bả thôi đi. Tăng lên mày được mày cho chiếc giỏ một cái này đi phải có cái bà nội đó nó đuổi sao đuổi nó sớm cái đó phải đi đi. Hai quân triệu. Mà sáu thiệp ở đây. Mừng cho cháu đi rồi con bé. Ba tiếp luôn. Ba tiếp. Bé đang út phải chứ.
bổn đi bổn. Bảo thị trường chưa? Đồng. Thôi bây giờ cháu xá hai xá, nuôi dưỡng xá hai xá. Con cảm ơn hai. Cái vụ cảm ơn mày nói hoài à. Tiền mày không đưa mà con trước hết cũng cảm ơn Việt Nam rất nhiều. Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình.
Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho tháng sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xu giờ đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết gà. Ấy đừng lờ lòng mấy trăng, có chi gì mà hôn vui, ăn cả tên dân. Vui chân ta cùng xuống trời. Cầu
xây xong lâu nay không thấy qua. Anh có trao quà nhưng không đưa tới tay, mà thầm mong cho anh đừng thương ai ngoài em ra. Ngôi nhà tương lai nghe bài ca vui đã thơm mùi hương quê. Ngoài em ra ngôi nhà tương lai nghe bài ca vui đã thơm mùi hương quê. Ngoài em ra ngôi nhà tương lai nghe bài ca vui đã thơm mùi hương quê. Ngoài em ra ngôi nhà tương lai nghe bài ca vui đã thơm mùi hương quê. Em ơi, mình cưới nhau đi, cưới nhau về một nhà em nhé. Sống một mình đã bao năm, giờ có nhau sưởi ấm em chịu không? Em ơi, mình cưới nhau nha, cưới cho vừa lòng bà với má. Hối anh hoài, cũng hối em hoài, thôi thì bao hiếu cho ông bà nhà. Anh sẽ mang trầu cau với đôi đèn sang nhà em để xin mẹ cha được làm trong em, xin mẹ cha được bên cạnh cùng buồn cùng với em. Còn đời anh sẽ chỉ giao phó cho mình em. Anh sẽ mang vòng nhẫn cưới đeo vào tay nàng dâu mới bước cùng trên đoạn đường sắp tới. Nghiêng đầu sát vào nhau nở nụ cười rất tươi là một tấm hình để lưu giữ cho ngày vui. Cuộc đời đời.
má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mối lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nếu ta thăng bằng. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta thăng bằng. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình là sức gần nhau. Cho ta gần nhau, bao vất vả cũng luôn có nhau. Thầy bối phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vui cùng nhau hát ca. Chủ ba rồi ta cùng nhảy đường cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Lên mối lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Con cháu chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta thăng bằng. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta thăng bằng. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Kiếm đâu cô tích trên đời, thật là điều may mắn nếu như có người cầm tay bước đi đến cuối con đường, bao giờ thì sẽ tới. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ đêm này. Điều anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi. Để anh che chở em hết quãng đường ngày sau nhé. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, trước cầm tay mãi không rời. Và con tim cùng chung một nhịp khi ta có đôi. Điều anh mong thật ra chẳng xa xôi đâu, chỉ cần ta cùng nhau đến khi bắt đầu. Dù mai sau nhiều điều làm ta lo âu. Yes I know, yes I know. Dẫu anh không chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn
vì là ngày đầu tiên mà ta có nhau rồi. Và từ nay về sau sống chung trong một thế giới. Đề tài rất đẹp và lãng mạn, nhưng bên cạnh sự lãng mạn ấy, tình yêu còn là một kho tàng bí mật mà không có ai có thể hiểu hết được về nó. Nhưng có một điều ác hẳn trong tình yêu mà chúng ta sẽ từng gặp và đồng cảm với nó, đó chính là khát vọng của tình yêu. Mà khát vọng tình yêu của mọi người thì không bao giờ có thể thay đổi được. Chính vì lẽ đó mà hôm nay chúng tôi muốn đưa đến tình yêu của hai bạn Nhật Ý và Văn Thể. Sau một thời gian tìm hiểu và yêu nhau được sự đồng ý và nhất trí của hai bên gia đình, hai bạn đã chính thức chọn hôm nay là ngày 7 tháng 6 năm 2023 là ngày lành tháng tốt để tổ chức buổi lễ vu quy. Ngay bây giờ xin mời quý vị và các chúng ta cùng hướng mắt về phía cổng chính, cùng cho một tràng vỗ tay thật là to để chờ đón hai gương mặt đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong ngày vui hôm nay. Cô dâu Nhật Ý sinh viên cùng chú rể Văn Thể. Thế anh hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Chúng ta đã chứng kiến hình ảnh đôi người tay say trong tay, hai kỳ tay, hai trái tim hòa cùng một nhịp, hai gương mặt rạng ngời đang dìu bước đi trên con đường hạnh phúc của tình yêu. Xin hạnh cảm ơn, cảm ơn những tràng vỗ tay quý vị đã đưa đôi người lên đài hoa hạnh phúc. Sau đây chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu thành phần chủ hôn hai họ. Về phía họ nhà gái, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời ông Dương Văn Linh và bà Nguyễn Thị Duyên. Xin được cho một tràng vỗ tay thật là to để chào đón chủ hôn họ nhà gái. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
xin được trân trọng giới thiệu và kính mời ông Trần Văn Biên và bà Đỗ Thị Ngọc Dung. Xin được trân trọng một tràng vỗ tay thật là to để chào đón chủ hôn họ nhà trai. Nắm tay mọi người. Các thưa quý vị quan khách, sự hiện diện trên sân lễ lúc này, nhà gái hân hoan mừng rễ quý, nhà trai hớn hở đón dâu hiền, hai bên cha mẹ xung vầy, anh đi làm rễ em về làm dâu, cho phép chủ hôn hay họ cùng cô dâu và chú rể xin được gửi đến quý vị một lời chào để tỏ lòng sự biết ơn quý vị quan khách có mặt trong ngày vui hôm nay. Một lời chào xin được phép bắt đầu ạ. Thưa quý vị quan khách, là trong ngày vui trọng đại hôm nay thì họ nhà trai nhà gái cũng có đôi lời phát biểu rồi đấy, thì sân bay đại diện tiền phát biểu đại diện tiền với họ nhà gái ạ. Xin cảm ơn những lời phát biểu để nhìn tiếng hỏi nhà gái ạ. Và để tiếp tục trong một chương trình ngày vui hôm nay, xin mời cô dâu và chú rể chúng ta cùng thực hiện nghi thức thập tự. Xin mời thực hiện nghi thức khai trụ tình yêu. Thưa quý vị quan khách, chúng ta đang chứng kiến hình ảnh đôi uyên ương đang hai trong tay, hai cái vai đang thốt đâu đầy những mật ngọt yêu thương, những giọt dù đường tay chảy đã được ví như nước và mật ngọt, nước để đưa lên tình yêu được tươi thắm, mật ngọt để tô điểm hương vị cho cuộc sống mai sau. Em như một chén rượu đào, anh chưa nhấp cạn mà lòng đã say. Nếu em là chén rượu cay, anh xin uống cạn để say suốt đời. Dâu hiền. Rồi chị nói mấy câu đi nhà ơi. Tôi lên trên đi nha. Chị nói câu này đúng rồi. Nghi thức thập tự gia voi. Hai tay vươn chén rượu nồng, tình trạng ý thiếp mật nồng thủy chung. Xin mời hai bên tham gia chúng ta cùng cùng ly để ngày càng kết càng tình tham gia. Xin mời quý vị chúng ta cùng nâng ly lên chúc mừng ngày vui hạnh phúc của đôi uyên ương. Và tiếp theo chương trình, xin mời đại diện hai bên tham gia chúng ta cùng trở lại vị trí và tiền ăn thọ. Và tiếp theo chương trình, xin mời cô dâu và chú rể chúng ta cùng thực hiện nghi thức các bánh thành hôn. Ta đang chứng kiến hình ảnh đôi uyên ương đang chia ngọt sẻ bùi, tượng trưng cho sự thủy chung, sự gắn bó trong cuộc sống nửa đời. Từ nay ta sẽ có đôi như chim liền cành, như cây liền cành, khi trao hồn quản lý thân cao, chúc cho hai bạn bên nhau trọn đời. Không giỡn cái nào.
Yêu cầu của các quý vị khán giả đây, khi Văn Khánh ở đây, cô dâu chú rể sẽ có một nụ hôn nồng nàn xin được dành tặng cho cô dâu ạ. Một nụ hôn xin được phép bắt đầu ạ. Xin mời cho một chàng hôn tay thành lời tơ để chúc mừng ngày vui hạnh phúc của đôi Nguyên Ương. Nhật ý sẽ yên cùng Văn Thể. Không lẽ quá. Không lạ cái, không lạ cái, không lạ cái, không lạ cái. Thôi. Các thưa quý vị, chương trình nghi thức khai tiệc chúc mừng hạnh phúc đến đây đã hoàn tất. Bây giờ xin mời cô dâu và chú rể cũng ra cùng trở lại vị trí khai tiệc. Tổ người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nhà, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba mà ngành giờ. Lắng ngóng chờ ai ạc mong một mai anh tới mang theo điệu hò đua gió. Mai đây ta về chung nhà em sẽ lo trong giàu nấu những bát cơm chờ chờ anh thế thôi. Chân rơi vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu sau bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha, cột dây tơ duyên hai đứa thương tới già. Anh nói mai này em sẽ nói sang chỉ mong ngày kết duyên cao trầu, mong cho mai sau ta luôn bên nhau nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông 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 ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn đừng rầu đừng lo có em đây, mà em hiền bà em không khó anh có.
nhìn làm nhau miền Tây. Ba em khoái anh rồi em không nói anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau vượt hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Là em nói nghe đây em thương anh lắm đó mình ơi. Yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à? Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chữ dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn, chào cao anh đưa tới giảm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sao ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn, làng trên sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, mừng anh băng qua cánh đồng xanh. Đồng xanh nhắm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mới. Em sẽ theo anh về, về làm nhau miền Tây. Quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm nhau miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không ấy anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm. Thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết nhường.